Muốn làm giàu thì nó có hai cách anh em ạ. Một là mình phải học sớm để mình tận hưởng chu kỳ này sớm. Đấy, học sớm biết sớm tận hưởng sớm đúng không nào? Thì vận hành ít nhất được 2-3 chu kỳ này thì quá giàu đúng không nào? Hai là mình phải rất khỏe để mình sống được đến 90 tuổi đến 100 tuổi để mình tận hưởng 3 chu kỳ còn lại. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Ok, thế vậy là các cái việc cần làm là đoạn này là gì để chúng ta có thể gia tăng được tài sản? Việc đầu tiên ấy là những việc mua sắm lớn là cân nhắc. Nếu cái gì phanh được nên phanh để giữ lại tiền mặt. Giữ lại tiền mặt để làm gì? Để mình chờ nó về đến cung 5, cung 7 này mình lấy tiền mặt đấy mà mua tài sản giá rẻ. Thế thôi, đúng không nào? Ở trong cuộc đời của chúng ta ấy, chúng ta chỉ có thể là tận dụng được 2 cái chu kỳ này thôi. Nếu như may mắn tận dụng được một chu kỳ này thời trẻ cộng với một thời kỳ trung niên thì mình về già mình sống một cuộc đời an lạc, một cuộc đời là thảnh thơi tự do tài chính. Còn nếu như bây giờ mình đến tuổi trung niên rồi thì đây vẫn còn cơ hội cho anh em mình. Được chưa? Còn những anh chị em nào mà dưới 30 thì quá tuyệt vời luôn. Bạn được tận hưởng một cái chu kỳ này. Ở chu kỳ trước là 2008 thì bạn còn chưa ra trường đúng không nào? Còn thì bây giờ thì bạn được tận hưởng cái chu kỳ từ 5 đến 7 này, bạn được tận hưởng một cái chu kỳ bùng nổ này. Đấy, thế vậy là nó quanh khoảng 12 năm, loanh quanh khoảng 12-13 năm là một chu kỳ như thế này được lập lại. Thế vậy là nếu như bạn dưới 30 thì bây giờ bạn được tận hưởng một chu kỳ này. Thì chu kỳ này nó sẽ bùng nổ tăng trưởng cho đến hết cái cung 12 giờ này. Có thể là 7-8 năm tới, hoặc là chục năm tới, hoặc là 12 năm tới thì bắt đầu nó lại về số 1. Đấy, thì nếu bây giờ là 30 thì tận là trung niên, là ngoài 40 như anh em như tôi thì lại được tận hưởng một cái chu kỳ như này nữa. Đúng không ạ? Thế vậy đời con người chỉ được 2 chu kỳ thôi anh em. Đấy, bởi vì là 3 chu kỳ chúng ta nhân lên nhá, nó loanh quanh khoảng 15 năm nhá, 3 chu kỳ thì nó tận những là 45 năm. 45 năm đến lúc mình biết cái điều này thì chắc chắn là nó cũng phải tầm 20-30 rồi. đúng không nào? Cộng với lại cả 45 năm thì khó lắm, khó anh em nào tận dụng được 3 chu kỳ. Có là chắc là ông Warren Buffett, ông ấy sống 90 mấy tuổi thì ông ấy tận hưởng được 4-5 chu kỳ. Đấy, cho nên là gì? Muốn làm giàu thì nó có hai cách anh em ạ. Một là mình phải học sớm để mình tận hưởng chu kỳ này sớm. Đấy, học sớm biết sớm tận hưởng sớm, đúng không nào? Thì vận hành ít nhất được 2-3 chu kỳ này thì quá giàu, đúng không nào? Hai là mình phải rất khỏe để mình sống được đến 90 tuổi đến 100 tuổi để mình tận hưởng 3 chu kỳ còn lại. Ok không? Nếu như bây giờ anh em mình là 40 tuổi rồi, đúng không? 40 tuổi mà tận hưởng 3 chu kỳ nữa để tăng tài sản theo 3 vòng quay đấy thì có nghĩa là mình cần phải 40 tuổi nữa. 40 tuổi nữa thì lúc đấy là phải 90 rồi còn gì nữa. Đúng không nào? 90 thì lúc đấy mình phải chạy, đúng không nào? Mình phải chạy, mình phải đi bộ, mình phải đạp xe, mình phải bơi, mình phải yoga, mình phải thiền, mình phải tất cả các loại để làm thế nào để tuổi sinh học của mình nó kéo dài ra. Cho nên là tại sao là những bậc gọi là bậc thầy của những bậc thầy về đầu tư ấy, các cụ rất khỏe. Tiếp tục này, những cái gì mua sắm lớn, sửa chữa lớn thì tạm dừng lại để tập trung tiền để bắt từ 5 đến 7. Mở rộng quy mô sản xuất kinh doanh ở giai đoạn này là không cần thiết. Bởi vì là mình không thể biết được là cái 5 đến 7 này nó kéo dài 1 năm 18 tháng hay là 2 tháng, hay là như cái chu kỳ gần đây nhất là nó mất tận 4 năm, hơn 4 năm nó mới phục hồi xong. Không ai biết, đúng không nào? Cho nên là nếu như bạn mở rộng sản xuất kinh doanh ở giai đoạn này có nghĩa là tăng chi phí cố định. Tăng chi phí cố định có nghĩa rằng là gì? Bạn doanh thu thì đang sụt, lợi nhuận thì đang tụt mà lại tăng chi phí cố định thì dở rồi. Đúng không ạ? Và ở cái giai đoạn này có mấy cái việc cần làm như sau. Mấy cái việc vừa rồi là cân nhắc hạn chế không nên làm nhá. Việc cần làm là bạn bắt buộc bạn phải giảm chi phí. Đấy, tiết giảm mọi cách, cho dù là kinh tế hộ gia đình. Những cái gì không cần thiết bớt nó đi. Đúng không ạ? Trước đây một năm đi du lịch 5-7 lần thì thôi bây giờ tụt xuống 2 lần thôi. Đúng không? Trước kia đi luxury, đi gọi là hạng 5 sao thì thôi bây giờ 4 sao vẫn ok. Được chưa? Đấy, trước 4 sao thì thôi 3 sao vẫn được. Đúng không nào? Vui là được, đúng không nào? Đấy. Đấy thì mấy cái đấy mình cần phải điều chỉnh lại so với thu nhập nhá. Hai là mình cần phải nâng cao cái kiến thức lên. Nếu là doanh nghiệp thì bạn cần phải đào tạo nội bộ tiếp, đào tạo nhiều vào. Nếu như là cá nhân thì cần phải nâng cao hiểu biết. Mục đích của tất cả những việc này là để chúng ta gì? Tăng quỹ tiền mặt. Nếu như bây giờ mới biết thì vẫn còn hơn là không. Còn những cái quỹ tiền mặt, những cái đoạn trước đây, nếu như mà đoạn trước đây thì chúng ta phải tăng ở chuyển đổi ở ngay cái đoạn từ 11 đến 1 này là dịch chuyển tài sản sang tiền mặt hoặc tương đương. Cái đoạn này thì nó sẽ có mấy cái mà lát nữa tôi sẽ nói là sẽ dịch chuyển như thế nào. Và sẽ có một số anh chị em hôm trước đây thắc mắc là anh học mỗi chứng khoán thôi, tại sao bắt anh học lắm thứ a bờ cờ lằng nhằng thế này. Thì nó sẽ có chủ đích ở đoạn cuối sau tôi sẽ chia sẻ nốt. Thế vậy là nếu như bây giờ mình mới biết thì nó đã loanh quanh ở số 5.
Thị trường bây giờ đang loanh quanh số 5 và dịch chuyển về ở cung 57. Thế vậy bây giờ nó vẫn còn thời gian anh em ạ. Vẫn còn thời gian. Nó có một cái là như thế này. Nếu như cái đoạn này nó kéo dài trong vòng 5-7 tháng thì có thể có một số anh chị em mất cơ hội. Nhưng nếu như cái cung này nó kéo dài tận 14 tháng, 18 tháng như gần đây, hoặc là nó kéo dài tận 4 năm rưỡi như cái chu kỳ sau khủng hoảng 2010. Đấy thì lúc đấy chúng ta mới thấy là gì? Còn thoải mái cơ hội để cho chúng ta bắt tài sản giá rẻ. Có thể là cổ phiếu giá rất rẻ, có thể là bất động sản còn xuống nữa, còn ngộp nữa. Đấy thì nếu như cái cung này mà nó diễn ra rất là nhanh thì sẽ rất nhiều người sẽ không nắm được cơ hội, bởi vì trước đây mình không chuẩn bị tiền mặt. Nhưng nếu như cái điều này nếu mà nó diễn ra 6 tháng thì chắc là khó đấy. Diễn ra trong duy trì đoạn này trong 6 tháng thì tôi nghĩ là chắc điều đấy là khó có thể diễn ra. Nhưng mà cái điều này mà nó diễn ra trong vòng khoảng 18 tháng, lớn hơn 18 tháng thì là khả thi. Đấy, quanh khoảng 18 tháng, lớn hơn 18 tháng là khả thi. Thì chúng ta vẫn còn có hoàn toàn, chúng ta vẫn còn có đủ thời gian để chúng ta chuẩn bị một lượng tiền mặt nhất định để có thể sở hữu được tài sản giá rẻ. Thế vậy cái chiến lược ở đoạn này là gì? Chiến lược đoạn này là chúng ta phải dùng bằng mọi cách, bằng tất cả các cách là gì? Là tập trung để tạo dòng tiền. Tạo dòng tiền. Dòng tiền dương, lợi nhuận dương nếu như hoạt động kinh doanh. Đấy, hoạt động kinh doanh là dòng tiền dương, lợi nhuận dương để chúng ta tích lũy dần một cái lượng tiền ở đoạn này để chúng ta có thể sở hữu tài sản giá rẻ. Đến đoạn này, nếu như cái lượng tiền mình tích lũy mà nó vẫn còn ít, chưa đủ để sở hữu một cái tài sản dù nhỏ nhất thì có thể bạn đồng sở hữu. Anh em lưu ý nhé. Như Vinmốc của chúng tôi là tôi hỗ trợ cho các bạn là đồng sở hữu bất động sản thì nó rất ok. Nếu như tìm được những cái chỗ mà ngon thì chúng tôi sẽ đồng sở hữu. Một người không mua được thì 3 người không được thì 5 người, rất là hay. Thế vậy là ở cái giai đoạn này là cái giai đoạn mà chúng ta cần phải tăng quỹ tiền mặt, hạn chế chi tiêu, tiết giảm chi tiêu, tiết giảm sửa chữa, tiết giảm mua sắm lớn. Ví dụ như là năm nay mà bây giờ mới mang ra sửa nhà, mới xây nhà, đoạn này là không phù hợp này. Nếu như bạn có một cái nguồn ngân sách chuẩn bị cả 5-7 năm trước đó, hoặc là nhiều hơn, bạn dư giả thì ok. Còn như bây giờ mà lại đi vay mượn để mà sửa là dở. Cho nên là chúng ta thấy là đến ngân hàng của Mỹ vay mượn nhau nó còn lãi còn tăng hơn so với lãi suất cơ bản thì bạn biết điều gì rồi đấy. Cho nên là chúng ta cần phải hoạt động sản xuất kinh doanh, hoạt động đầu tư ở giai đoạn này. Trong đầu tư nó có hai loại nhá, anh em lưu ý. Trong đầu tư nó có hai loại, một là đầu tư tăng giá vốn, hai là đầu tư tạo dòng tiền. Thì ở đoạn này chúng ta nếu có đầu tư thì chúng ta sẽ dùng chiêu thức là tạo dòng tiền, đúng không ạ? Thế vậy trong đầu tư nó có tận 3 lớp tài sản như thế này cơ mà. Cái pha đầu tiên là bao giờ thằng đán đỉnh đầu tiên nó rơi vào thị trường tài chính, chứng khoán. Sau đó bắt đầu mới đến cái pha thứ hai là bất động sản. Và sau hai cái pha này đi xuống thì cái thằng vàng lại lên ngôi. Và bây giờ ngôi vương đang thuộc về thằng vàng. Hai thằng này đi xuống, chứng khoán đi xuống, bất động sản đi xuống thì ngôi vương vàng đang đi lên. Điều gì diễn ra nếu như lãi suất nó duy trì ở mức cao 5.25, thậm chí có thể tăng nữa nếu như lạm phát không được kiềm chế. Nó có thể tăng nữa, tăng lên 5.5 và nó duy trì trong thời gian dài thì một loạt các doanh nghiệp sẽ tèo. Doanh nghiệp tèo thì cổ phiếu đi xuống. Doanh nghiệp tèo, dòng tiền ngoài xã hội không có thì bất động sản còn đi xuống nữa. Mà đến mức độ nhà băng còn khó khăn như thế thì nó sẽ có một loạt bất động sản sẽ bị ngộp, nó sẽ còn tụt nữa. Và đến bây giờ có nhiều người hỏi chứng khoán vào đáy chưa? Câu trả lời của tôi liên tục trong một năm qua là chưa. Câu trả lời của tôi rất rõ ràng và mạch lạc, đó là chưa. Đấy, bất động sản còn giảm không? Chắc chắn trong thời gian tới bất động sản còn rất nhiều khó khăn. Thế vậy là ở giai đoạn này thì chỉ có mỗi một thằng đó là vàng rồi, vàng miếng rồi là lên ngôi. Cho nên là muốn hay không muốn làm đầu tư chuyên nghiệp là mình phải vận hành theo cái lưu đồ này, vận hành theo cái sơ đồ này, là mình phải làm chủ cả ba thằng này. Chứ còn nếu như bạn chỉ có mỗi chứng khoán thôi thì sẽ có một khoảng thời gian rất lâu và rất dài bạn không có trò gì để diễn, không có trò gì đầu tư cả. Và nếu mà bạn lướt lên lướt xuống ở trong cái giai đoạn khủng hoảng này thì cực kỳ rủi ro. Có thể có những mã bị đưa vào diện kiểm soát giao dịch, có thể có những mã bị gỡ niêm yết, chuyện bình thường. Cho nên là nó rất rủi ro. Cho nên là mình làm đầu tư là mình phải vận hành cả ba cái pha này: pha chứng khoán, pha bất động sản, pha vàng.